Xin chào tất cả mọi người, đây là cơm chiên của mình nè. Ngon chưa review? Hơi bị ngon đó. Mình sẽ ăn trước một nửa nha. À quên, còn có cả cà trắng nữa. Cà gì ta, cà xào như vậy, mình cũng không biết. Rất là ngon. Này có cả cá hồi và cái gì nữa mình quên tên rồi. Thế nè. Rất ngon.